Quý vị và các bạn thân mến, mỗi khi nói tới Phật Pháp tại Việt Nam, gần như 100% tăng ni, Phật tử đều biết tới những vị cao tăng lỗi lạc đã đóng góp rất nhiều công sức để hoàng dương Phật Pháp trên thế giới cũng như tại Việt Nam. Trong các vị cao tăng đó, có top 3 vị đại lão hòa thượng đang trụ tại thế và vẫn thường xuyên thuyết Pháp, giảng dạy cho đông đảo tăng ni, Phật tử trong và ngoài nước những kiến thức cao sâu, vi diệu mà cả cuộc đời các vị cao tăng dày công tu tập mà giác ngộ được. Đó là Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Từ, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng, Đại lão Hòa thượng Viên Minh. Qua bài viết này, kênh YouTube Tôn giáo Tín ngưỡng sẽ giúp quý vị và các bạn cùng tìm hiểu về tiểu sử bản thân, quá trình tu tập và những thành tựu to lớn của top 3 vị đại lão hòa thượng nói trên thông qua nội dung chi tiết trong video sau đây. Thứ nhất, tóm tắt tiểu sử, quá trình tu hành và thành tựu nổi bật của Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Từ. Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Từ có tên thế danh là Trần Hữu Phước, tên pháp danh là Thích Thanh Từ, sau này thầy đổi lại tên húy là Trần Thanh Từ. Thầy sinh vào ngày 24 tháng 7 năm 1924 tại quê hương, ấp Tích Khánh, xã Thiện Mỹ, huyện Trà Ôn, tỉnh Cần Thơ xưa, nay thuộc tỉnh Vĩnh Long. Song thân phụ mẫu của Đại lão Hòa thượng là cụ ông Trần Văn Mão và cụ bà Nguyễn Thị Đủ. Cụ Trần Văn Mão theo nghiệp nho từ khi còn nhỏ, giữ nếp sống giản dị, thanh cao và là một tín đồ của đạo Cao Đài. Cụ Nguyễn Thị Đủ, quê quán ở làng Thiện Mỹ, quận Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long. Cụ Nguyễn Thị Đủ là một người chân chất hiền lành, làm ăn tần tảo, sớm tối tận tụy, hy sinh cả đời vì chồng vì con. Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Từ, tuy là ngài sinh ra trong một gia đình có hoàn cảnh khó khăn cơ hàn, thế nhưng Hòa thượng đã vượt lên chính mình với những tố chất nổi bật riêng ngay từ khi còn thơ ấu. Hòa thượng thích đọc sách, có chí xuất trần, trầm tính và ít nói, đặc biệt là Hòa thượng hết lòng hiếu thảo với phụ mẫu và thường xuyên đi làm việc thiện. Năm Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Từ lên 9 tuổi, phụ thân cho ngài đi cùng lên Mốc Văn, Long Xuyên để thọ tang một người bác thứ ba trong gia đình. Đó là lần đầu tiên Hòa thượng được theo cha đến thăm chùa Sơn Tiên ở tận trên núi Ba Thê để làm lễ cầu siêu cho bác. Nghe tiếng chuông chùa ngân vang cô tịch, giữa khoảng thinh không, duyên xưa gặp lại, tự bao giờ, như có một nỗi niềm giao cảm, đã khiến Hòa thượng rung động, người bất thần xuất khẩu thành thơ. Non đỉnh là nơi thú lắm ai, cảnh đó nhàn du của khách tài. Tiếng mõ công phu nhân tỉnh giấc, văng vẳng chuông hồi quá bi ai. Chí xuất trần của Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Từ có thể nói rằng từ đây đã nổi dậy. Thầy theo dòng đời chìm nổi và nhất là trong cuộc sống thời loạn lạc, Hòa thượng thêm đau xót và thấm thía những nỗi thống khổ tận cùng của con người. Vì thế chí xuất trần của Đại lão Hòa thượng càng thêm mãnh liệt hơn. Tâm niệm của ngài luôn ấp ủ là nếu tôi không thể làm một viên đan dược thần kỳ để cứu tất cả các căn bệnh cho chúng sinh, thì ít ra tôi cũng là một viên thuốc bổ có thể giúp ích cho nhiều người bớt khổ. Hữu quả ắt hữu nhân, cánh cửa thiền môn đã hé mở, con đường sáng đã đón ngài rẽ sang từ hôm đó. Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Từ đã đến chùa Phật Quang, làm công quả được 3 tháng, vào đúng ngày rằm tháng 7 năm 1949. Khi nghe tiếng mõ tiếng chuông thúc giục và thiền môn đã mở cánh cửa đón chào, Hòa thượng quỳ lạy xin phép phụ mẫu cho mình đi xuất gia. Được cha mẹ đồng ý, nên Hòa thượng Thích Thanh Từ thấy trong lòng vui mừng hớn hở. Hòa thượng quay trở lại chùa Phật Quang chính thức xuống tóc xuất gia và được sư tổ Thiện Hoa ban cho ngài pháp danh là Thanh Từ. Khi ước nguyện bấy lâu đã thành hiện thực, từ đó Hòa thượng Thích Thanh Từ theo tổ công phu bái sám siêng năng, vừa học giáo lý, vừa dạy các em nhỏ những bài giảng về Phật Pháp. Ngoài ra, Hòa thượng còn phụ sư tổ trong chùa, chăm sóc, trông nom hàng chục chú tiểu. Tuy công việc khá nhiều, nhưng Hòa thượng vẫn để tâm học những bộ kinh thư. Trong 2 năm 1949 và 1950, Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Từ đã đến Phật học đường Phật Quang tại chùa Phật Quang để theo học lớp sơ đẳng năm thứ 3. Đến năm 1951, Hòa thượng bắt đầu học lên lớp trung đẳng. Cũng trong năm 1951 đã xảy ra binh biến tại chùa Phật Quang. Sư tổ Thiện Hoa đã phải sơ tán tất cả các tăng chúng đến chùa Phước Hậu. Hòa thượng Thích Thanh Từ cũng đi cùng tất cả các chúng tăng trong đợt đó, và chính tại chùa Phước Hậu, Hòa thượng Thích Thanh Từ đã được thụ giới sa di do đàn đầu là trưởng lão Hòa thượng Tổ Khánh Anh. Tới năm 1953, Hòa thượng Thích Thanh Từ theo thầy bổn sư là Tổ Thiện Hoa đến Sài Gòn để tiếp tục theo học lớp trung đẳng ở Phật học đường Nam Việt tại chùa Ấn Quang. Tại đây, Hòa thượng tiếp tục được thụ giới cụ túc do đàn đầu là trưởng lão Hòa thượng Tổ Huệ Quang. Hòa thượng Thích Thanh Từ đã theo học cao đẳng Phật học từ năm 1954 đến năm 1959 tại Phật học đường Nam Việt. Các thầy ra trường cùng đồng khóa với Hòa thượng Thích Thanh Từ như quý thầy Hòa thượng Thích Từ Thông, quý thầy Hòa thượng Thích Huyền Vi và quý thầy Hòa thượng Thích Thiền Định.
Trải qua lớp sơ đẳng, lớp trung đẳng và cao đẳng Phật học, sau gần 10 năm, đoạn đường tăng sinh của Hòa Thượng Thích Thanh Từ kể như là đã hoàn tất. Hòa Thượng bắt đầu bước sang thời kỳ giáo hóa và giảng đạo. Hòa Thượng Thích Thanh Từ là một vị giảng sư rất có uy tín lúc bấy giờ trong giảng sư đoàn của Ban Hoàng Pháp và được đông đảo Phật tử xa gần kính trọng quý mến. Những thành tựu nổi bật đã đạt được của Đại lão Hòa Thượng Thích Thanh Từ. Đại lão Hòa Thượng Thích Thanh Từ đã từng làm rất nhiều chức vụ quan trọng trong giáo hội Phật giáo từ năm 1960 đến năm 1964, cụ thể như những chức vụ Phó vụ trưởng Phật học vụ, giáo sư kiêm quản viện Phật học Huệ Nghiêm, vụ trưởng Phật học vụ, giảng sư viện Đại học Vạn Hạnh và các Phật học đường Từ Nghiêm, Phật học đường Dược sư. Sau lễ hoàn khóa, cao trung chuyên khoa tại Huệ Nghiêm và Dược sư, Hòa Thượng Thích Thanh Từ đã xin phép Tổ Thiện Hoa được về ẩn tu trên núi. Khi này, Hòa Thượng đã thật sự giã từ Phấn Bảng, giã từ Phật học viện, vì tứ chúng Hòa Thượng đã miệt mài cùng năm tháng. Thế nhưng Tăng Ni 2 tiếng vẫn xoáy sâu vào lòng Hòa Thượng, để sau này thầy trò lại gặp nhau, chút duyên ấy thêm càng son sắt trên đỉnh Tương Kỳ. Đại lão Hòa Thượng Thích Thanh Từ, vào tháng 4 năm 1966, Ngài đã dựng Pháp Lạc Thất trên núi Tương Kỳ, Vũng Tàu. Ngôi thất lá, 4 thước đơn sơ vuông vức, với bộ Đại Tạng Kinh, thế nhưng một thiền tăng nghèo đã ấp ủ, quyết nhận lại cho Kỳ được một hạt châu vô giá của chính bản thân mình. Rằm tháng 4 năm Mậu Thân 1968, với tuyên bố nhập thất vô hạn định của Đại lão Hòa Thượng Thích Thanh Từ, một lời nhất ngôn cửu đỉnh, thệ không xuất thất, nếu đạo không minh. Thế là khép đôi cánh cửa sải, toàn thể môn nhân một lòng mong đợi, quy ngưỡng lên non. Tháng 7 năm 1968, Đại lão Hòa Thượng Thích Thanh Từ đã liễu đạt lý sắc không, thấu suốt bát nhã thật tướng. Trông qua tạng kinh từ con mắt bát nhã đã được khai thông lời Phật, ý tổ. Thâm ý nhà thiền trong giáo lý Đại Thừa đã được Hòa Thượng Thích Thanh Từ khám phá từ công phu thiền định của Ngài. Đúng ngày mùng 8 tháng 12 năm 1968, Đại lão Hòa Thượng Thích Thanh Từ tuyên bố xuất thất giữa bao niềm hân hoan của hàng ngàn tăng ni, Phật tử trên toàn quốc. Nước cam lộ từ đây dưới khắp, suối từ bi trong vắt độ phàm nhân. Thất Pháp Lạc xứng đáng là một linh hồn của dòng thiền chân không, đánh dấu một giai đoạn chuyển mình. Chính tại nơi đây, một bước ngoặt lớn trong cuộc đời tu hành của một vị thiền sư. Hoài bão tu thiền của Hòa Thượng Thích Thanh Từ đã thai nghén bao năm trong đơn độc và thầm lặng, đến đây mới thật sự có điểm khởi phát và lớn dậy. Để Phật giáo Việt Nam sau này vinh dự đón nhận một ngôi sao sáng, trang lịch sử, thiền sử Việt Nam khai mở, huy hoàng rực rỡ nhất vào cuối thế kỷ 20. Tôi là kẻ nợ của tăng ni và Phật tử, Hòa Thượng Thích Thanh Từ nói, ai biết đòi thì tôi trả trước, còn ai chưa biết đòi thì tôi sẽ trả sau. Cả cuộc đời Ngài đã dốc hết sức mình để tìm ra chính pháp, đặc biệt Hòa Thượng Thích Thanh Từ đã làm hồi sinh lại dòng thiền tông đã bị mai một từ cổ triều, Phật Hoàng, Trần Nhân Tông. Tạo điều kiện tu hành tinh tiến cho các tăng ni thì Phật Pháp mới ngày càng lớn mạnh được. Niềm vui của ta là hàng ngày thấy tăng ni tu hành tiến bộ, Hòa Thượng nói, ta gửi gắm hoài bão của ta vào hết sự tu tập nỗ lực của các con. Tăng ni tu có niềm vui việc lớn được sáng, đó là biết thương, tưởng nhớ đến ta, bằng ngược lại thì ta thật là chưa đủ phúc để được vui trước khi ta về với Phật. Bởi vì thiền tông Việt Nam là nguyện vọng khôi phục của ta, đặc biệt là khôi phục thiền phái Trúc Lâm Yên Tử từ cổ triều, Phật Hoàng, Trần Nhân Tông mà tâm nguyện của ta vẫn chưa được thành tựu. Cả một đời Đại lão Hòa Thượng Thích Thanh Từ đã chu du trên toàn thế giới để truyền bá tư tưởng Phật Pháp và thành lập vô số những thiền viện để làm nơi giảng dạy những phương pháp tu hành cho các tăng ni, Phật tử trong và ngoài nước. Tổng số Phật tử đã phát tâm quy y với Đại lão Hòa Thượng Thích Thanh Từ là 84.860 người, trong số đó có 9.600 người ngoại quốc và 175.260 người trong nước. Thứ hai, đôi nét về tiểu sử và những thành tựu nổi bật của Đại lão Hòa Thượng Thích Chí Quảng. Đại lão Hòa Thượng Thích Chí Quảng có thế danh là Ngô Văn Giáo. Ngài sinh vào ngày 15 tháng 1 năm 1940 tại quê hương là xã Phú Mỹ Hương, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh. Trong một số tài liệu khác có ghi chép rằng Đại lão Hòa Thượng Thích Chí Quảng thực chất lại sinh vào năm 1938, tuy nhiên điều này đã được xác nhận chính thức là không chính xác. Căn cứ theo trong cuốn sách Việt Nam Phật giáo nhân vật trí đã được Viện Nghiên cứu Phật học Việt Nam thực hiện, và theo thông tin từ Sở Nội vụ thành phố Hồ Chí Minh thì năm sinh chính xác của Đại lão Hòa Thượng Thích Chí Quảng chính là sinh vào năm 1940. Khi vừa tròn 10 tuổi, Đại lão Hòa Thượng Thích Chí Quảng đã bắt đầu xuất gia để tu học. Đến năm 1960, Ngài đã được thọ giới tỳ kheo và được dẫn dắt, chỉ dạy một cách cẩn thận.
Sau này khi trưởng thành hơn, Ngài đã được tu học tại Đại học Rizzo, Tokyo, Nhật Bản. Đến khi về nước, Đại lão Hòa thượng Thích Trí Quảng đã tốt nghiệp học vị tiến sĩ Phật học bởi Trưởng lão Hòa thượng Thích Trí Đức viện chủ của Tổ đình Huê Nghiêm tại quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, thuộc dòng Lâm Tế Gia Phổ đời thứ 41 công nhận. Bên cạnh đó, Đại lão Hòa thượng Thích Trí Quảng còn được rất nhiều các vị cao tăng hòa thượng khác dẫn dắt, như là Cao tăng Hòa thượng Thích Thiện Hòa, Cao tăng Hòa thượng Thích Thiện Hoa, Cao tăng Hòa thượng Thích Trí Học, Cao tăng Hòa thượng Thích Thiện Hào. Nhờ đó mà Đại lão Hòa thượng Thích Trí Quảng có thể trở về Việt Nam để thực hiện công việc giảng đạo cũng như các hoạt động hoằng pháp của mình. Giai đoạn từ năm 1973-1975, Đại lão Hòa thượng Thích Trí Quảng đã được giáo hội bổ nhiệm giữ chức vụ Tổng vụ trưởng Tổng vụ phiên dịch và trước tác Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Trong giai đoạn từ năm 1981-2007, Đại lão Hòa thượng Thích Trí Quảng đã đảm nhận chức vụ trưởng Ban Hoằng pháp Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam, chuyên đào tạo về hoằng pháp cho các tăng sĩ trong khắp các tỉnh thành trên cả nước. Giai đoạn từ năm 1989 đến nay, Đại lão Hòa thượng Thích Trí Quảng đã đảm nhận vai trò là tổng biên tập báo Nguyệt San Giác Ngộ. Giai đoạn từ năm 1999 đến nay, Đại lão Hòa thượng Thích Trí Quảng đã đảm nhận vai trò trưởng ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tại thành phố Hồ Chí Minh. Cho đến bây giờ, Đại lão Hòa thượng Thích Trí Quảng hiện đã được công nhận là chứng minh đạo sư Thiên Thai Thiền Giáo Tông thuộc đời thứ 43. Ngài đã được đông đảo chư tăng ni và Phật tử cả nước biết đến là một vị trụ trì của nhiều ngôi chùa nổi tiếng nhất Việt Nam hiện tại, có thể kể đến như là Việt Nam Quốc Tự được tọa lạc tại quận 10, thành phố Hồ Chí Minh. Viện chủ Tổ đình Ấn Quang được tọa lạc tại quận 10, thành phố Hồ Chí Minh. Viện chủ Tổ đình Huê Nghiêm được tọa lạc tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Viện chủ chùa Huê Nghiêm 2 được tọa lạc tại quận 2, thành phố Hồ Chí Minh. Viện chủ chùa Linh Sơn Bửu Thiền được tọa lạc tại thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Viện chủ Tổ đình Linh Nguyên được tọa lạc tại ấp Bình Tả 1, xã Đức Hòa Hạ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An. Về quá trình tu hành và hoạt động của Đại lão Hòa thượng Thích Trí Quảng, từ năm 2002-2023, Ngài từng đảm nhiệm nhiều chức vụ đặc biệt quan trọng trong Ban Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Một số thành tựu vĩ đại của Đại lão Hòa thượng Thích Trí Quảng. Đại lão Hòa thượng Thích Trí Quảng từ sau khi ra nước ngoài học tập và trở về nước đã thực hiện được rất nhiều việc làm có ý nghĩa. Đặc biệt nhất phải kể đến đó là những công việc duy trì và phát triển hoạt động tu học của chư tăng ni, Phật tử trên khắp cả nước. Trong đó, một số thành tựu vĩ đại sau đây của Đại lão Hòa thượng Thích Trí Quảng sẽ luôn luôn được nhân dân ghi nhớ mãi. 1. Xây dựng nên ngôi chùa Huê Nghiêm 2. Ngôi chùa Huê Nghiêm 2 là ngôi chùa vốn thuộc hệ phái Bắc Tông, có địa chỉ nằm tại số 299B, đường Lương Định Của, phường Bình Khánh, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh. Ban đầu phần đất xây dựng ngôi chùa này đã được cố trưởng lão Hòa thượng Thích Hồng Tín kính tặng cho Tổ đình Huê Nghiêm, thành phố Thủ Đức từ năm 1899 và được dùng để sản xuất lương thực, thực phẩm thiết yếu cho Tổ đình. Tuy nhiên sau năm 1975 đất nước được thống nhất, Đại lão Hòa thượng Thích Trí Quảng đã kêu gọi công đức cùng với sự giúp sức của cộng đồng nhằm xây dựng ngôi chùa Huê Nghiêm 2 trên mảnh đất đó, với mục đích để tăng chúng và giúp chư tăng ni, Phật tử có nơi để nghỉ ngơi và tu học hàng ngày. Ngôi chùa này đã được Giáo hội Phật giáo Việt Nam chính thức công nhận vào năm 1998. Vào mỗi dịp đại lễ Phật đản hàng năm, ngôi chùa Huê Nghiêm 2 thường được chọn để làm nơi để hành lễ tập trung cho hàng trăm, hàng ngàn chư tăng ni, Phật tử khắp cả nước tới để tham dự. Kể từ tháng 5 năm 2017, chùa Huê Nghiêm 2 đã được Đại lão Hòa thượng Thích Trí Quảng trao quyền trụ trì cho Hòa thượng Thích Lệ Trang dẫn dắt cho đến ngày nay. 2. Trùng tu thành công Việt Nam Quốc Tự. Nhân dịp ngày vía Quán Thế Âm Bồ Tát diễn ra vào ngày 12 tháng 10 năm 2014 theo dương lịch, Đại lão Hòa thượng Thích Trí Quảng đã chính thức khởi công xây dựng và trùng tu lại ngôi chùa Việt Nam Quốc Tự. Công trình này được cho là công trình tôn giáo trọng điểm và quan trọng để chào mừng Đại hội đại biểu Phật giáo thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 9 và kỷ niệm thành lập nên Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Bên cạnh nguồn kinh phí kêu gọi được từ nhiều tổ chức và nhà hảo tâm, Việt Nam Quốc Tự đã được trùng tu lại thành công với quy mô vô cùng đồ sộ và đẹp mắt, kinh phí để hoàn thiện lên tới hơn 250 tỷ đồng. Công trình này chính thức được khánh thành vào ngày mùng 7 tháng 11 năm 2017. Đông đảo chư tăng ni, Phật tử luôn cảm thấy phấn khích và tự hào mỗi khi đến đây. 3. Thành lập đạo tràng Pháp Hoa. Đạo tràng Pháp Hoa hiện nay là nơi tập hợp của đông đảo chư tăng ni, Phật tử đủ mọi lứa tuổi,
đặc biệt là các Phật tử tuổi trẻ của Tổ đình Ấn Quang, hàng năm về đây tu hành. Ban đầu, đạo tràng Pháp Hoa đã được Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng xây dựng chỉ với khoảng 40 thanh thiếu niên tới chùa Ấn Quang để sinh hoạt, học tập theo tinh thần Phật giáo phù hợp với giới trẻ. Tuy nhiên về sau này, rất nhiều hoạt động bổ ích tại chùa như học giáo lý, tụng kinh, dâng hoa cúng dường đã tác động tích cực tới nhiều hơn các Phật tử ở các lứa tuổi khác nhau. Từ đó đã hình thành nên một đạo tràng tu học lớn mạnh và phát triển cực thịnh cho tới ngày hôm nay. Tuy nhiên không dừng lại ở đó, đạo tràng Pháp Hoa còn được lan truyền rộng rãi ra đến tận cộng đồng hải ngoại, nơi có những người Việt sinh sống, học tập và làm việc tại nhiều quốc gia trên thế giới như Mỹ, Pháp, Đức, Canada. Bởi chính những đệ tử chân truyền của Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng, nhờ đó mà đạo Phật đã có cơ hội được phổ cập ngày càng rộng rãi hơn đến với nhiều người dân xa xứ. Với nhiều đóng góp to lớn cho sự nghiệp Hoằng Pháp nói chung và đóng góp cho nền Phật giáo của nước nhà nói riêng, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng đã nhận được rất nhiều tặng thưởng lớn nhỏ ở cả trong và ngoài nước. Một số tặng thưởng và vinh dự quý giá có thể kể đến như: năm 2008, Đại học Mahachula-Longkorn Rajavidyalaya, trực thuộc Hoàng gia Thái Lan, đã trao tặng bằng tiến sĩ danh dự cho Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng. Bởi những công đức và đóng góp của Hòa thượng đối với sự nghiệp Hoằng Pháp và giáo dục Phật giáo nói chung, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng cũng chính là nhà sư Việt Nam thứ hai được trao tặng danh dự này. Trước đó, cố trưởng lão Hòa thượng Thích Minh Châu cũng vinh dự được trao danh hiệu này. Vào tháng 11 năm 2011, tại chùa Huê Nghiêm, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh là ông Lê Minh Chí đã thay mặt Chủ tịch nước và Thủ tướng Chính phủ trao tặng huân chương độc lập hạng nhất của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam trao cho Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng. Tháng 2 năm 2016, tại Viện Công nghệ Châu Á, Thái Lan, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng đã được Liên minh các nhà lãnh đạo Phật giáo hàng đầu thế giới trao tặng giải thưởng lãnh đạo xuất sắc Phật giáo thế giới trước sự chứng kiến của hàng ngàn đại biểu Phật giáo được mời tới từ 51 quốc gia và các vùng lãnh thổ trên toàn thế giới. Đến tháng 11 năm 2017, tại Việt Nam Quốc tự, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy thành phố Hồ Chí Minh, ông Tất Thành Cang đã thay mặt Chủ tịch nước trao tặng huân chương lao động hạng nhất của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam trao cho Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng. Cho đến nay, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng đã biên soạn và dịch thuật được hơn 50 tác phẩm nghiên cứu Phật học, trong đó có cả tác phẩm đã được phiên dịch từ các tài liệu uy tín đến từ nước ngoài. Một số tác phẩm nổi bật nhất của Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng có thể kể đến như các tác phẩm biên soạn: Kinh Bổn Môn Pháp Hoa, Lược giải Kinh Pháp Hoa, Lược giải Kinh Duy Ma, Lược giải Kinh Hoa Nghiêm, Nghi thức Vu Lan Báo Hiếu, Nghi thức Sám hối Hồng Danh, Hoằng Pháp và Trụ trì, Nghi thức Cầu An, Tư tưởng Phật giáo nhập thế và phát triển. Các tác phẩm phiên dịch: Kinh A Di Đà, Kinh Đại Bảo Tích, Kinh Dược Sư và còn nhiều tác phẩm kinh điển khác mà bạn có thể tìm đọc. Bên cạnh việc sáng tác, biên soạn, dịch thuật các đầu sách hay về kinh thư, Phật Pháp, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng còn rất hay giảng giải các bài giảng đạo trên một số nền tảng mạng xã hội. Để từ đó chư tăng ni, Phật tử có thể theo dõi dễ dàng, học được nhiều bài học hay và bổ ích. Một số bài giảng hay nhất của Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng có thể kể đến như: Quyết lòng tìm tới Linh Sơn, Quán chiếu nhân duyên để sống có ý nghĩa, Hạnh và nghiệp, Chân lý của cuộc sống, Cảm thức về Đại lễ Vu Lan, Tự mình trị hết bệnh tật. Thứ ba, tiểu sử bản thân, quá trình tu hành và đạo nghiệp nổi bật của Đại lão Hòa thượng Viên Minh. Đại lão Hòa thượng Viên Minh hiện nay chưa biết rõ thế danh và ngày tháng sinh, chỉ biết rằng Ngài sinh vào năm 1944 trong một gia đình nông dân nghèo khó thuộc tỉnh Quảng Trị. Tuy gia đình nghèo khó, thiếu thốn đủ bề, thế nhưng cha mẹ của Ngài đều là những người tốt bụng, chăm chỉ, cần cù, luôn yêu thương con cái và hướng thiện, làm nhiều điều tốt giúp đỡ người khác. Ngay từ thuở nhỏ, Đại lão Hòa thượng Viên Minh đã bộc lộ sự yêu thích Phật Pháp và sớm có duyên với chốn cửa Phật. Sau này, Đại lão Hòa thượng Viên Minh đã được Đức Tăng Thống, Cố trưởng lão Hòa thượng Giới Nghiêm, là thầy bổn sư thế độ và tận tình chỉ dẫn, dìu dắt Ngài trên con đường học tập, tu hành và nghiên cứu Phật Pháp. Đến năm 1964, Đại lão Hòa thượng Viên Minh đã bắt đầu xuất gia và được thọ giới Sa Di. Đến năm 1965, Đại lão Hòa thượng Viên Minh được thọ giới Cụ Túc ở chùa Kỳ Viên, là trụ sở của Giáo hội Tăng Già Nguyên Thủy Việt Nam.
thuộc quận 3 của Sài Gòn, nay là số 610, đường Nguyễn Đình Chiểu, phường 3, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh. Đại lão Hòa thượng Viên Minh không chỉ được đông đảo đại chúng và chư vị tăng, ni, Phật tử trên khắp cả nước biết đến bởi kiến thức uyên thâm mà Ngài tích lũy được trên sự học của bản thân, mà còn bởi tài năng, đức độ đối với chúng sanh. Từ năm 1965 đến năm 1971, Đại lão Hòa thượng Viên Minh đã theo học tại trường Đại học Vạn Hạnh, đồng thời Ngài còn nghiên cứu chuyên sâu về các tông phái Phật giáo, triết học Đông Tây và tư tưởng các tôn giáo. Năm 1972, Đại lão Hòa thượng Viên Minh giảng dạy và làm giám học của trường trung cấp Phật học tại chùa Phật Bảo, được tọa lạc số 673/3, đường Lạc Long Quân, phường 10, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh. Năm 1973, Đại lão Hòa thượng Viên Minh đã sáng lập chùa Huyền Không ở Lăng Cô, Thừa Thiên Huế để hành thiền Vipassana. Năm 1976, Đại lão Hòa thượng Viên Minh trở thành Tổng thư ký Giáo hội Tăng già Nguyên Thủy Việt Nam. Ngài bắt đầu sự nghiệp viết sách để truyền bá Phật Pháp đến với đông đảo đại chúng. Năm 1982, Đại lão Hòa thượng Viên Minh trở thành trụ trì chùa Bửu Long, có địa chỉ tọa lạc tại số 81, đường Nguyễn Xiển, phường Long Bình, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh. Ngài xây dựng cơ sở và chuyên đào tạo cho chúng tăng, ni tại chùa Bửu Long. Năm 1986, Đại lão Hòa thượng Viên Minh trở thành trụ trì Kỳ Viên Tự, trụ sở của Trung ương Giáo hội Tăng già Nguyên Thủy Việt Nam, tọa lạc số 610, đường Nguyễn Đình Chiểu, phường 3, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh. Năm 1995, Đại lão Hòa thượng Viên Minh đã giảng cho hàng ngàn Phật tử, tăng, ni trên khắp cả nước về thực tại hiện tiền. Một số thành tựu nổi bật mà Đại lão Hòa thượng Viên Minh đã đạt được. Đại lão Hòa thượng Viên Minh cho đến nay, Ngài đã đóng góp rất nhiều thành quả cho nền Phật giáo nước nhà, góp phần thay đổi bộ mặt nền Phật giáo quốc gia. Những đóng góp này không những sẽ tồn tại mãi mãi, mà sẽ luôn được chư tăng, ni, Phật tử khắp cả nước biết tới, để học hỏi, phát huy, giữ gìn và lưu lại cho hậu thế. Sau đây là những đóng góp vĩ đại của Ngài. Năm 1973, Đại lão Hòa thượng Viên Minh đã sáng lập lên chùa Huyền Không để hành thiền Vipassana. Ban đầu chùa được xây dựng tọa lạc tại chân đèo Hải Vân, thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế. Sau này, do hoàn cảnh thay đổi nên đến cuối năm 1978, chùa Huyền Không đã được di rời về tọa lạc tại thôn Trầm, phường Hương Hồ, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế. Năm 1998, Đại lão Hòa thượng Viên Minh sáng lập ra rừng thiền Viên Không để cho chư vị tăng, ni, Phật tử trên khắp cả nước có chỗ để hành thiền. Rừng thiền Viên Không có địa chỉ tại núi Dinh, khu 2, ấp 4, thôn Tóc Tiên, huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Từ năm 2002 đến nay, Đại lão Hòa thượng Viên Minh đã đảm trách điều hành Trung tâm Nghiên cứu ứng dụng thiền Phật học Nam truyền, trực thuộc Viện Nghiên cứu Phật học Việt Nam. Năm 2007, Đại lão Hòa thượng Viên Minh đã tham gia vào quá trình xây dựng bảo tháp gỗ Tama tại ngôi chùa Tổ Bửu Long. Ngài đã lập một trang website có tên là Trung tâm Hộ Tông để truyền bá rộng rãi thiền Vipassana và thực hiện các công tác từ thiện xã hội khắp các vùng miền trên cả nước. Cùng năm 2007, Đại lão Hòa thượng Viên Minh đã bắt đầu giảng dạy nhiều khóa thiền ở Tổ đình Bửu Long tại số 81, đường Nguyễn Xiển, phường Long Bình, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh. Ngài còn giảng thiền cho nhiều hội Phật học, các tôn giáo bạn, các công ty. Những năm tiếp sau đó, Đại lão Hòa thượng Viên Minh tiếp tục giảng dạy thêm nhiều buổi thiền để cung cấp thêm nhiều tri thức cho chúng tăng, ni, Phật tử ở Hà Nội, Huế và Đà Nẵng. Năm 2009, Đại lão Hòa thượng Viên Minh chính thức mở lớp giảng dạy ở trong và ngoài nước để hướng dẫn các khóa thiền Vipassana cho nhiều Phật tử và những ai quan tâm đến tu hành. Từ năm 2009 đến nay, Đại lão Hòa thượng Viên Minh đã tiến hành giảng giải Phật Pháp ở Úc, Malaysia, Hoa Kỳ, châu Âu. Ngài đã nhận được nhiều sự yêu mến, kính trọng của đông đảo Phật tử kiều bào xa xứ, cũng như những người ngoại quốc đang muốn tìm hiểu và quan tâm đến Phật giáo. Nội dung video trên kênh Tôn giáo Tín ngưỡng đến đây xin phép được khép lại. Nếu thấy video hay xin các bạn hãy nhấn like, bình luận và chia sẻ để lan tỏa nội dung video này tới cộng đồng. Quý vị và các bạn nhấn đăng ký kênh và nhấp vào biểu tượng chuông dưới góc phải màn hình để nhận được thông báo những video tải lên mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.